Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn trai tôi bị chứng yêu vật, luôn mang theo một con búp bê. Thậm chí khi xem phim còn mua 3 vé, chỉ để búp bê ngồi bên cạnh. Tôi phàn nàn trên mạng, có người bình luận bạn trai của bạn không phải là luyện đồ. Chỉ sợ có người ngồi bên phải anh ta. Bình luận này nhanh chóng bị nhấn chìm. Cư dân mạng bất đồng ý kiến. Có người khuyên tôi nên chia tay. Một số người nghĩ rằng nó không quan trọng. Nhưng tôi đã bị ảnh hưởng bởi bình luận đó. Bởi vì tôi không đề cập đến vị trí cụ thể của búp bê, mà hắn lại chính xác nói. Tôi mở ảnh đại diện của người bình luận Lâm Phong Tử. Tìm thấy Chúa, trang chỉ có một tờ giấy chứng nhận đạo sĩ bìa màu xanh, chữ vàng nóng đặc biệt dễ thấy. Chẳng lẽ hắn thật sự là đạo sĩ? Với sự tò mò, tôi trả lời, xin hỏi tại sao anh ta lại sợ? Câu hỏi của tôi đã thu hút sự chú ý của cư dân mạng. Hắn rõ ràng đang nói nhảm, đừng có tin. Hắn nói gì? Bạn trai có thể chỉ ghét những người xung quanh không quen. Ngay sau đó Lâm Phong trả lời tôi, bạn trai, hình bên phải của bạn có đặc biệt quan trọng không? Hãy suy nghĩ cẩn thận trước khi quyết định có tin tôi không. Lời nói của anh ấy như một tia chớp lóe lên trong đầu tôi. Trần An An là một nhà văn cao lớn, đẹp tự do tài chính sớm. Nhiều người nói tôi đã lên cao và tôi cũng cảm thấy mình thật may mắn khi tìm được anh ấy. Theo thời gian, tôi phát hiện rất nhiều hành xáo của Trần An của thật rất kỳ quái. Khi ăn, anh ấy luôn ngồi đối diện và bên phải tôi. Khi đi bộ cũng cố gắng tránh sang một bên, đảm bảo bên phải không có ai. Điều khiến tôi ấn tượng nhất là có một đêm tôi vì điều hòa quá lạnh, muốn đổi sang ngủ bên phải anh ta. Nhẹ tay nhẹ chân xuống giường, vừa định nằm xuống, thật khó để anh ta nắm lấy cổ tay tôi. Trong ánh mắt lộ ra một tia sợ hãi. Chuẩn bị chạy đến chỗ tôi làm gì? Tôi sợ quá, rung động. Nhanh chóng trở lại vị trí ban đầu. Vì thế mà dỗ dành tôi rất lâu. Tất cả những chi tiết này chính xác những gì người điên hàng xóm nói. Tay tôi run rẩy đánh ra một dòng chữ. Xin vui lòng cho tôi biết sự thật sau khi tin nhắn được gửi đi. Cư dân mạng khuyên tôi đừng để bị lừa, nhưng tôi không có thời gian. Sự tò mò nắm lấy tôi như một con bọ. Lần này Lâm Phong nhanh chóng trả lời trước khi tôi xác nhận sự thật. Tôi cần bạn làm một việc cho tôi. Xem bên trong có gì. Lần này cư dân mạng cũng bị chuyển đi, bắt đầu la ó, bảo tôi làm theo hướng dẫn của anh ấy. Cái này có gì đẹp? Bên trong chắc chắn là bông. Bên trong con búp bê có cái đầu không? Buồn cười thật, ở đây giả làm quỷ bơ là ngơ bơ lắc hắn. Tôi lắc đầu, những cư dân mạng này căn bản không tin lời của Lâm Phong. Tấm bất an tôi mở ra. Trong thế giới rộng 4,96 triệu km vuông này, trong bản đồ tôi có thể khám phá vô hạn, luôn quan sát xem có quái vật nào tấn công không. Trong trò chơi thông qua giết địch tăng sức công kích, muốn không trở nên mạnh mẽ cũng không được. Học công pháp cần có mọi thứ, nhìn sức chiến đấu tăng vọt. Trái tim tôi dường như cũng đã bình tĩnh lại một chút. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ còn có thể nhận được 100 rút liên tiếp, dễ dàng truy cập vào các anh hùng thần thoại mới. Nhanh chóng nhấp vào góc dưới bên trái để trải nghiệm đi. Họ không có kinh nghiệm cá nhân, tự nhiên không thể hiểu được chuyện kỳ lạ này. Để khám phá sự thật về hành xáo kỳ lạ của Trần An, tôi quyết định làm theo. Lúc này Trần An vẫn đang viết trong thư viện, mà con búp bê kia cũng bị hắn để ở trong thư phòng. Để không cho hắn phát hiện, tôi đã tìm ra cách. Tôi pha một cốc sữa nóng, nhẹ nhàng đẩy cửa thư viện ra. Trần An quay đầu mỉm cười nhìn tôi. Bên phải anh ấy có ghế đầu, búp bê yên lặng đặt ở đó. Tôi giả vờ vô tình ngã, sữa ở khắp mọi nơi. Trần An lập tức đến giúp tôi hơi lắc tay. Em ổn, đi lấy cây lau nhà đi. Xin lỗi vì đã làm phiền bài viết của anh. Anh ấy xoa tóc tôi, trong ánh mắt đầy lo lắng. Em không sao là được. Vậy rồi. Anh ra ngoài lấy cây lau nhà. Trước khi anh ta ra ngoài lấy cây lau nhà, tôi nhanh chóng lăn xuống ghế, mở khóa kéo phía sau búp bê. Một tờ giấy nổi chữ đỏ bút vàng bật ra, chữ run màu đỏ máu tươi và xoắn, làm cho trái tim tôi co giật dữ dội một chút. Tại sao thứ này lại ở trong búp bê? Tôi chưa kịp nghĩ, bên ngoài có tiếng bước chân. Tôi vội vàng nhét tờ giấy vào túi và kéo khóa lại. Trần An bước vào, tôi ngồi trên ghế của anh ấy, giả vờ đọc những gì anh ấy viết. Khi anh ta lau xong, tôi đi lấy cây lau nhà. Vất vả, cứ giao cho em đi. Anh ấy ôm tôi cố gắng nói chú ý nhé. Đừng nóng này, anh sẽ đau lòng. Trái tim tôi muốn ấm áp nhưng lại cảm thấy một chút tội lỗi. Sự lập dị của Trần An không khó chịu được. Sự quan tâm của anh ấy khiến tôi luôn cảm thấy ấm áp. Nhưng tôi đang bí mật theo dõi sự riêng tư của anh ta. Như vậy có tốt không? Tâm trạng phức tạp khiến tôi mang theo cửa phòng làm việc, trở lại phòng ngủ. Tin nhắn trên điện thoại di động đã chồng chất lên đến 99 cộng. Tất cả đều hỏi bên trong búp bê có gì. Tôi cắn môi, trả lời Lâm Phong. Trong con búp bê của bạn trai tôi có một tờ giấy nổi, nhưng tôi không muốn tiếp tục. Đó là tất cả. Lát nữa tôi sẽ xóa. Ngay khi tôi chuẩn bị nhấp vào xóa, mấy cái trả lời tin nhắn sắt nhảy ra. Đừng xóa sắt nếu không bạn sẽ chết. Tức giận trong lòng tôi, một tờ giấy may mắn có thể kết luận tính mạng tôi đang gặp nguy hiểm. Hắn chỉ là một tên đạo sĩ giả. Nghĩ đến những thứ này, tôi quyết định không xóa, chuẩn bị nói chuyện với anh ta. Tuy nhiên, cư dân mạng đã mắng anh ta vô dụng. Đừng sợ nữa, chúng tôi thường khâu trong gối hoặc quần áo 5 ngón tay để giữ bình an. Điều này là bình thường. Báo cáo anh ta để anh ta niêm phong. Lâm Phong hình như rất sợ bị phong hiệu, nhanh chóng khôi phục dịch vụ giải thích chỉ có ý nghĩa khác nhau. Bạn đang nói về việc loại bỏ nó, mà trong búp bê bạn trai chủ chắc chắn là quần áo trừ tà, dùng để ngăn chặn tà vật.
Không tin để cho thiết chủ xem có phải là loại này không? Anh ấy ngay lập tức gửi một hình ảnh mờ, hiển thị nội dung của một cuốn sách đạo giáo. Trong sách nói rằng trừ tà có thể ngăn chặn và xua tan sự kỳ lạ. Bản đồ và địa chỉ may mắn tôi nhìn thấy trong búp bê. Chính xác, trong lòng tôi nhất thời rối loạn như tê liệt. Mặc dù tôi không tin vào ma, nhưng chuyện hôm nay của thật quá kỳ quái. Lúc này Lâm Phong lại gửi tin nhắn. Bạn trai bạn là người bên phải, và anh ta đã giết hắn. Người bị hắn hại chết đến báo thù. Ai ngồi bên phải hắn sẽ bị người hắn hại chết chiếm thân đỡ lấy. Để ngăn chặn cái ác này. Chưa kịp tiêu hóa thông tin này, có người bắt đầu hỏi bạn ma của ai mắc chứng rối loạn ám ảnh cưỡng chế, phải ngồi bên phải mới có thể làm được. Nghe có vẻ không đáng tin cậy chút nào. Lâm Phong dường như vẫn nhìn chằm chằm vào điện thoại di động, nhanh chóng trả lời bạn trai của bạn. Từng giết người ngồi trên phi công phụ. Kẻ tội lỗi này, điều kiện là phải có ai đó ngồi bên phải bạn trai bạn. Nếu bạn không tin, có thể để thiết chủ trả lời một chút. Có phải bạn trai cô ta chưa từng lái xe? Tôi suy nghĩ cẩn thận, toàn thân dần dần ngất xỉu. Trần An của thật có bằng lái xe. Tôi đã nhìn thấy nó khi sắp xếp, nhưng mỗi lần ra đường đều là tôi lái xe. Anh ấy chưa bao giờ ngồi trên ghế lái, luôn ngồi ở hàng sau. Anh ấy nói hàng ghế đầu sẽ chóng mặt. Tôi không tìm hiểu, bây giờ nghĩ lại thì có vẻ không hợp lý. Khi tôi cảm thấy mất mát, một cư dân mạng gửi tin nhắn dài. Tôi là người đầu tiên. Bác sĩ tâm lý, hành xấu của bạn trai có thể giải thích bằng khoa học. Tôi đoán anh ta bị tai nạn xe hơi, tử vong ngay tại chỗ. Hắn không cho người ngồi bên phải hắn là vì sợ nhớ lại cảnh đó. Và may mắn trong búp bê là do mê tín. Hãy tin vào khoa học và đừng để bị lừa. Rất nhiều cư dân mạng đều khen ngợi, trực tiếp đẩy câu trả lời này lên phía trước. Đó là lý do thực sự. Tôi thấy bạn đừng viết tiếp trên mạng nữa. Đưa bạn trai đi bác sĩ tâm lý đi. Cười chết, giả đó đúng rồi, không dám nói nữa. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình, tìm thấy Lâm Phong, không trả lời nhanh như trước nữa. Có vẻ như anh ta đã trốn thoát sau khi bị vạch trần. Tôi bất đắc dĩ cười. Chính mình, một vài lời từ một người lạ sẽ khiến bạn nghi ngờ. Nhưng thực sự nên đưa Trần An đi gặp bác sĩ tâm lý. Khi tôi tìm kiếm bệnh viện tâm lý gần đó, Lâm Phong đột nhiên gửi tin nhắn thiết trụ. Bạn mở livestream đi xem dưới gầm giường nhà bạn. Tôi có nói dối không? Câu trả lời sẽ hiển thị. Tin tức này làm tôi đau lòng. Lý trí nói cho tôi đừng biết phí thời gian với tên đạo sĩ giả này nữa. Nhưng trong lòng bị do dự như mạng nhện, thu hút ánh mắt tôi đến đáy giường. Cái quái gì vậy? Có thể khiến Lâm Phong tin chắc như vậy sau khi mọi người nhìn thấy sẽ tin rằng anh ấy không nói dối. Trong lúc này, tôi đã mở livestream, camera đặt dưới gầm giường. Vô số cư dân mạng đổ vào phòng livestream, yêu cầu của Lâm Phong. Sau khi kết nối, một cô gái lạnh lùng đến. Tốt nhất cô nên mang theo thứ gì đó để thắp sáng. Tôi sửng sốt, Lâm Phong lại như vậy. Tôi vẫn chưa kịp phản ứng, màn hình đã bắt đầu. 666 sợ cười lạnh đến cô đơn. Ai quy định không thể là bạn? Nhanh lên! Nếu dưới gầm giường thực sự là những gì tôi nghĩ, bạn đang gặp nguy hiểm. Trái tim run rẩy, tôi không dám trì hoãn. Lấy một cái đèn thỏ nhỏ nằm trên mặt đất, chân trượt xuống gầm giường. Bên dưới là bóng tối, không thấy gì cả, bụi trộn lẫn với một mùi lạ. Khoan vào mũi của tôi, bật đèn lên đi. Các bạn cũng chuẩn bị tâm lý nhé. Giọng nói của Lâm Phong bình tĩnh và kiên định. Màn hình lập tức nổ tung. Tôi nuốt nước bọt, nuốt nước miếng và lấy hết can đảm để nhấn công tắc đèn. Trước mắt là một mảnh yêu tràn máu đỏ. Giấy may mắn màu đỏ đáy vàng dán dày đặc dưới gầm giường. Mọi ngóc ngách đều xóa bỏ sự kỳ lạ. Dường như vô số đôi mắt đỏ đang nhìn chằm chằm vào tôi. Bạn trai tôi luyện đồ, luôn mang theo một con búp bê. Thậm chí khi xem phim còn mua 3 vé, chỉ để búp bê ngồi bên cạnh. Tôi phàn nàn trên mạng, có người bình luận bạn trai của bạn không phải là luyện đồ, chỉ sợ có người ngồi bên phải anh ta. Bình luận này nhanh chóng bị nhấn chìm. Cư dân mạng có ý kiến khác nhau. Có người khuyên tôi nên chia tay. Một số người nghĩ rằng nó không quan trọng. Nhưng tôi đã bị ảnh hưởng bởi bình luận đó. Bởi vì tôi không đề cập đến vị trí cụ thể của búp bê, nhưng anh ta lại nói chính xác là bên phải. Dưới gầm giường, một mùi lạ bay vào mũi tôi. Bật đèn lên đi. Các bạn cũng chuẩn bị tâm lý nhé. Giọng nói của Lâm Phong bình tĩnh và kiên định. Màn hình lập tức nổ tung. Tôi nuốt nước miếng, lấy hết can đảm để nhấn công tắc đèn thỏ. Trước mắt là một mảnh yêu tràn máu đỏ, đáy vàng, giấy nồi màu đỏ dán dày đặc dưới gầm giường. Mỗi góc đều vặn vẹo kỳ lạ, dường như vô số đôi mắt đỏ đang len keng. Tôi không thể không hét lên, bận rộn bò ra khỏi giường. Nghĩ đến mình ngủ trên đó lâu như vậy, toàn thân không tự chủ được nổi da gà. Trong tiếng cười lạnh lùng của Lâm Phong, màn hình lăn như thủy triều. Mẹ ơi, làm con sợ chết khiếp. Nếu như dưới giường tôi có nhiều giấy phúc như vậy, tôi sẽ điên. Đại sư, nói đi. Lâm Phong nói. Tà ác đó có thể đang lơ lửng bên ngoài cửa nhà bạn, chờ ngày mục đích hết hạn. Tôi cảm thấy hoảng sợ, vội vàng hỏi hắn cái kia tới tìm bạn trai tôi. Không phải tìm tôi, hắn sẽ giết tôi sao? Lâm Phong kiên định trả lời yên tâm. Hắn chỉ để giải tỏa oán giận. Đầu thai, không hại người vô tội. Tôi không thấy nhẹ nhõm. Hắn lại cười lạnh nói ta sẽ không hại cô, nhưng con người thì không nhất định. Lời nói của anh ta làm tôi choáng váng. Bước ngoặt mạnh mẽ này khiến tôi không thể chịu đựng được. Sinh nhật của cô là ngày mồng 9 tháng 9 phải không? Tôi gật đầu, đầu nghi hoặc hỏi đây là anh tính ra sao? Lâm Phong cười giải thích các người có thể không biết. Để thực sự giết tôi, trên tờ giấy phải viết ngày sinh của anh ấy.
Và tờ giấy may mắn dưới giường của cô chính là sinh nhật này. Tôi hỏi một cách thuận miệng. Quả nhiên đoán đúng rồi. Tôi còn bối rối hơn. Trên tờ giấy may mắn có ghi ngày sinh của tôi. Có liên quan gì đến việc ai đó muốn hại tôi? Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình, rơi vào suy nghĩ chính là bóng ma đó chỉ là bản thân hắn còn chưa phát hiện bị chiếm hữu mà thôi. Chúng tôi đang xem một con ma lai sở chi. Anh sẽ dọa ai? Đại sư, đừng bán hàng. Nói đi. Khi tôi lo lắng, Lâm Phong chậm rãi nói, các người đã bao giờ nghe nói về người thay thế chưa? Theo tôi thấy, ngày hôm sau, sự oán hận tồn đọng sẽ lên đến đỉnh điểm. Những phút này không thể ngăn được sự oán giận. Tôi đoán, bạn trai của cô đã tìm được lối thoát cho mình. Và lối thoát của hắn chính là cô. Tay tôi run rẩy cầm điện thoại. Lời nói của người điên khiến tôi gần như không thở được. Trần An thật sự sẽ hại tôi sao? Nhớ lại những ngày chúng tôi bên nhau, anh ấy rất tốt với tôi ngoại trừ những thứ kỳ lạ này. Trong kỳ sinh lý, anh ấy sẽ nấu nước đường nâu cho tôi. Bụng tôi thật ngọt ngào, sẽ làm đồ ăn ngon cho tôi, gần như làm tôi béo rồi. Anh ấy thậm chí còn chú ý đến phụ nữ mặc, thường mua cho tôi một đống quần áo đẹp. Những chi tiết ấm áp này khiến tôi tin tưởng anh ấy sâu sắc. Tôi không tin bạn trai tôi sẽ làm hại tôi. Tôi gần như hét lên những lời này. Phản ứng của màn hình bị phân cực. Lần này tôi chiến đại sư. Sẽ tin tưởng người yêu thân thiết của mình hơn, không phải bậc thầy xa lạ. Nhưng đại sư đều dự đoán đúng. Thà tin vào bản thân, đây là chuyện sinh tử. Tôi muốn giải thích, Trần An tuyệt đối không phải người như vậy. Lâm Phong lại ngắt lời tôi. Tìm người thay mệnh có hai điều kiện. Một là ngày sinh phù hợp, thứ hai là tạo hình cho người chết tốt nhất với quái vật. Tương tự trong cuộc sống, từ ống kính của cô, tôi thấy ảnh cô và bạn trai. Nhìn lại chính mình đi, có phải bắt đầu giống một người khác không? Bay đến trước gương, bước vào mắt là một bóng người hoảng hốt. Trong ảnh tôi là mặt dưa hấu, tóc dài và eo, nhưng bây giờ là tóc ngắn, mặt cũng tròn. Khuôn mặt xa lạ này dường như làm tôi nhớ đến điều gì đó. Tôi từng tìm thấy một cái trong điện thoại của Trần An, ảnh của anh ấy với bạn gái cũ. Lúc đó sắc mặt hắn thay đổi, nhanh chóng xóa ảnh. Tôi nhớ cô gái đó, tóc ngắn cô ấy cắt, mặt tròn, nụ cười rạng rỡ, một tiếng nổ như sấm sét. Trí nhớ của tôi lập tức vặn vẹo sụp đổ. Trần An đích thân nấu ăn, chỉ để cho tôi béo. Quần áo anh ta mua cho tôi, phong cách giống hệt bạn gái cũ. Ngay cả dưới sự mài mềm của anh ấy, cắt bỏ mái tóc dài đã để lại mười mấy năm. Hóa ra tất cả những điều này không phải vì tình yêu, mà là muốn biến tôi thành một người khác. Tôi càng ngày càng giống như bạn gái cũ của bạn trai tôi. Lâm Phong cười lạnh thế nào? Tôi nói đúng chưa? Từ bây giờ, có thể là phóng viên của bạn gái cũ bất cứ lúc nào. Một khi phát hiện ra cô có thể bị anh ta bí mật bất cứ lúc nào. Chết vì bạn trai cô. Giọng hắn như sấm, làm tôi đổ mồ hôi lạnh. Bây giờ tôi thực sự sợ hãi. Đại sư, làm ơn cứu tôi. Lâm Phong âm u trống rỗng, nói về ưu tiên hàng đầu. Muốn biết ngày mất của bạn gái cũ là ngày nào. Nếu còn thời gian, tôi có thể cố hết sức để cứu cô. Nhưng nếu là ngày mai... Mặc dù hắn chưa nói xong, nhưng tôi hiểu ý anh ấy. Bây giờ là 11 giờ sáng rồi. Nếu là ngày mai, 1 tiếng nữa, tôi có thể bị bạn gái cũ của anh ta trả thù. Lúc đó tôi nhìn thấy một màn hình. Nếu xảy ra tai nạn tồi tệ như vậy, bạn trai của cô chắc chắn sẽ được đưa đến bệnh viện. Kiểm tra hồ sơ y tế của anh ta. Mắt tôi sáng lên, mở ngay. Hệ thống y tế đã đăng nhập vào tài khoản của Trần An. Hồ sơ y tế của anh ta không nhiều. Tôi nhanh chóng tìm thấy một báo cáo từ 1 năm trước. Ngày 19 tháng 8 năm 2023. Gãy nhiều xương và chấn thương do tai nạn xe hơi. Nhập viện tại ủy ban. Nếu tôi nhớ không lầm, hôm nay là ngày 18 tháng 8 năm 2024. Nói cách khác, ngày mai là ngày giỗ của ta. Tôi hoảng sợ nói với Lâm Phong. Hắn im lặng, màn hình bắt đầu hoạt động. Cư dân mạng đều cho tôi lời khuyên. Chị em chạy đi. Đi trước 12 giờ. Đừng nhắc đến tên ngốc này. Tôi cắn răng đi về phía cửa. Trần An vẫn còn ở thư phòng. Tôi có thể vẫn còn cơ hội. Khi cầm tay nắm cửa phòng ngủ, Lâm Phong nghiêm túc nói cô không đi được. Bạn trai cô đã cấm cô ra khỏi nhà. Không tin cô có thể thử xem. Cửa sổ. Tôi chạy đến cửa sổ. Cửa sổ đang mở, nhưng làm sao cũng không đẩy được. Lâm Phong vội vàng nhắc nhở cô phải tìm được trận nhãn. Đập vỡ vật sắp xếp là một màn hình ngọc bích. Đi tìm đi, tôi sẽ tìm trong phòng ngủ. Nhưng dù sao cũng không tìm thấy vật phẩm đó. Thời gian gấp, tôi mở cửa phòng ngủ, chuẩn bị đi nơi khác tìm. Thấy Trần An ngồi trong phòng khách, mỉm cười mở ghế sofa. Lại đây, anh có chuyện muốn nói. Tôi sửng sốt với mùi hương của nhang. Trên sàn nhà có thể mơ hồ nhìn thấy mùi của máu. Trong mắt tôi, lúc này Trần An còn đáng sợ hơn cả ma quỷ. Mỉm cười. Tôi muốn tìm cớ để ngăn cản anh ta. Lại nghe thấy giọng nói của Lâm Phong. Bên cô thế nào? Mọi thứ có thể thay đổi đột ngột trên khuôn mặt. Hét vào mặt tôi. Em đang nói chuyện với ai vậy? Tôi chưa kịp giải thích, anh ta xông tới và lấy điện thoại của tôi. Live sờ chim bị cắt. Tôi cầm con dao hoa quả trên bàn lên. Tôi đã gặp một bậc thầy trên mạng. Hắn nói với tôi là anh muốn tôi chết thay thế. Im lặng âm trầm mặt chậm rãi đến gần tiểu bối. Bỏ dao xuống, tôi run rẩy, đặt con dao lên cổ mình. Tôi thà chết còn hơn. Làm được rồi. Hắn dừng lại, bị lừa rồi. Hắn không phải là đại sư, mà là bạn thân của bạn gái cũ của anh, người chết trong vụ tai nạn.